I'm going to talk to you today about two topics: endotracheal intubation and central line placement. As cardiologists and future cardiologists, really important procedures. I know this from the emergency department perspective. Obviously, intensive care unit, very common to see these procedures. And what's most important about these two topics is understanding when is it appropriate to consider either of these procedures, and when might we have alternative therapies that may be less invasive, but understanding the limitations and indications as well as contraindications. That's probably the most important take-home message today, is understanding when to perform and when potentially to wait. But recognizing that each procedure we have to be prepared to do, and we have to think in advance of doing the procedure. Why are we doing it? And is this the right patient for the procedure at the right time? Xin chào tất cả các bạn. Như các bạn đã biết ý, thì rõ ràng là ở đây trước khởi đầu tôi cũng giới thiệu các bạn đây là các cái bác sĩ đang học về chuyên ngành tim mạch, và trong đó thì các bác sĩ cũng có một số bác sĩ cao học và một số bác sĩ cũng chuẩn bị trở thành những bác sĩ chính, tức là các bác sĩ nội trú. Vì lý do như vậy thì như chúng ta đã biết thì những cái thủ thuật mà của ngày hôm nay chúng tôi trình bày liên quan đến thủ thuật về hồi sức cấp cứu, tức là đặt nội quản và ca tĩnh mạch trung tâm. Thì các bạn đã thường thấy rằng là những cái kỹ thuật này thì đôi khi nếu mà chúng ta trực cấp cứu trong tim mạch cũng sẽ gặp, và các bạn sẽ phải đối mặt với câu chuyện về đặt nội quản. Cái đặt nội quản thì thực ra thì thủ thuật đôi khi nếu mà chúng ta làm nhiều sẽ cũng không khó khăn gì, nó cũng rất là nhanh chóng thôi. Nhưng mà nếu mà chúng ta không làm ấy, thì đôi khi thì nó cũng làm cái rất là khó khăn, bởi vì là chúng ta không đánh giá được hết bệnh nhân. Do đó mà đối với việc mà để chúng ta có thể làm tốt nhất ấy, thì chúng ta phải đánh giá bệnh nhân tốt, cũng như là việc mà quyết định là có đặt cho bệnh nhân hay không, hoặc là những cái lựa chọn khác mà chúng ta cũng đã chúng ta phải có trong đầu. Tránh cái trường hợp là gì, nếu chúng ta không đặt được thất bại thì có nghĩa là bệnh nhân sẽ tử vong. Vì vậy nên luôn luôn phải đặt ra vấn đề là phải chọn đúng bệnh nhân, phải có những cái chuẩn bị sẵn, phải có những cái kế hoạch khác ngoài cái nội khí quản trong trường hợp mà chúng ta thất bại với đặt nội khí quản. Back where I work at Emory, work with residents and fellows, as well as flight nurses. We have a helicopter program, and we do a lot of training on intubation. We do rapid sequence intubation in the helicopter, and we teach our nurses and paramedics. Intubation is important, but what's more important is being able to adequately oxygenate and ventilate the patient. A bag valve mask using appropriately is much more important to be able to manage a patient. Not getting the tube, being able to successfully intubate the patient is important, but what's more important is being able to oxygenate and ventilate. There's other tools that we have, and being able to do bag valve mask ventilation when indicated is a far more important skill than being able to just pass the tube. And you always want to remember that, particularly if you're by yourself with the patient and you don't have all the equipment. That's a skill you need to know. Everyone can learn that. Basic life support. In advance of learning how to do endotracheal intubation, you must be a master of doing basic life support and bag valve mask ventilation first. Oxygenation and ventilation, most important skill. Như chúng ta đã biết ấy, thì tôi trong khi mà tôi làm việc ở trong khoa cấp cứu thì chúng tôi thường là phải làm việc cùng với cũng như là đào tạo các bác sĩ nội trú rồi bác sĩ fellowship. Và ngoài ra thì chúng tôi cũng có cái cơ hội để giảng dạy cho những các cái team về cấp cứu ngoại viện, ví dụ như có thể là những cái team đó đi theo những cái xe cứu thương, hoặc là những cái team đó có thể đi vận chuyển bệnh nhân trên máy bay trực thăng. Thì thường là chúng tôi phải dạy cho những cái đối tượng đó về cái cách đặt nội khí quản, và cái điều mà chúng tôi luôn luôn nhấn mạnh ấy, đó là chúng ta không phải là chỉ việc là đặt cái ống đi vào trong khí quản, mà là phải có cái sự chuẩn bị liên quan đến cái đảm bảo cho bệnh nhân có đủ thông khí và đảm bảo cho bệnh nhân đủ oxy. Tức là chúng ta phải trước khi đặt bao giờ chúng ta cũng phải bóng và mask cho bệnh nhân, và cái thời điểm đó cực kỳ quan trọng, bởi vì nó đảm bảo cho cái bệnh nhân cái oxy trong thời gian chúng ta đặt nội khí quản. So there are three questions to consider when you're assessing whether you should be considering a patient for endotracheal intubation. Ultimately, it's a clinical decision, but to think of a framework, these three questions will help
help you get to that decision hopefully easier. One is the patient able to protect their airway, or do they have risk for loss of airway protection? Two, is the patient adequately oxygenating and ventilating, or are they failing? Either. Three, is the patient in need for intubation because of what you believe their future course will be, expected clinical course. Using these three questions will help you make a decision about whether this patient needs to be intubated. Some people, you know, as soon as you meet them, you know they need to be intubated. Other people you'll be thinking more carefully about, you may have more time. But you should always think of these three questions when assessing for intubation. Có ba cái câu hỏi mà chúng ta cần phải đánh giá bệnh nhân khi mà chúng ta chuẩn bị đặt nội khí quản. Câu hỏi thứ nhất ý, đó là bệnh nhân, cái đường thở của bệnh nhân có ổn hay không, có cái nguy cơ gì về vấn đề về bảo vệ đường thở hay không. Cái thứ hai là liên quan vấn đề oxy và thông khí, bệnh nhân có vấn đề về oxy gây ra thiếu oxy, hoặc là vấn đề bệnh nhân có bị giảm thông khí hay không mà cần phải chúng ta phải hỗ trợ thông khí và qua nội khí quản. Và vấn đề thứ ba là bệnh nhân có cái nguy cơ cần phải đặt nội khí quản không, có tại cái thời điểm mà chúng ta có thể khám cho bệnh nhân, có thể là bệnh nhân chưa cần, nhưng mà về tiên lượng diễn biến của bệnh có thể dẫn đến chuyện mà chúng ta phải đặt nội khí quản. Thì đó là ba cái câu hỏi rất là quan trọng chúng ta cần phải đặt ra khi mà chúng ta chuẩn bị đặt nội khí quản. Are there questions here about this? Các bạn có câu hỏi gì về cho cái phần mà chúng ta vừa trình bày trên không ạ? Okay. And we're going to go through three cases, so I think it'll be a little bit easier to think of the context of these three questions, but very important. This is essentially taking those three questions and putting it into a flow chart. I will say it quickly, but Dr. Sum will repeat. From top to bottom, asking the question, is the patient having maintaining their airway, yes or no? If yes, intubate. If no, next question, is the patient having failure of oxygenation or ventilation? If yes, next question would be, would they be a candidate for non-invasive positive pressure ventilation? If yes, we want to see and reassess how they respond to that. If no, consider intubation. Third question, if there's not concern for oxygenation and ventilation issues, but you believe their future course may require them to be intubated, you should go down the road of intubation. If not, observe. Again, these are sequential, but you need to look at the patient, and you may need to make a decision very quickly, or you may have more time to reassess. Using this flowchart will help in reaching that decision. Đây là một cái lưu đồ mà chúng ta thấy thể hiện được ba cái câu hỏi mà tôi vừa đề cập ở trên ấy. Thì đầu tiên ấy, đó là bệnh nhân của chúng ta có bảo vệ được đường thở hay không. Nếu mà bệnh nhân mà không bảo vệ đường thở, chứ là kia là bệnh nhân nếu mà bị không thể bảo vệ được đường thở được hay không, nó ngược lại một tí. Thì nếu mà không bảo vệ được đường thở thì chúng ta phải đặt nội quản, đấy là điều chắc chắn. Và tất nhiên là đặt nội quản đây là chỉ để bảo vệ đường thở thôi, chứ không phải là để làm gì cả, đúng không ạ? Thì thứ hai, nếu như mà bệnh nhân mà bảo vệ được đường thở rồi thì người ta đặt ra vấn đề là bệnh nhân có vấn đề suy hô hấp liên quan đến oxy hoặc là CO2 hay không. Nếu mà có thì người ta sẽ đặt tiếp câu hỏi là vậy thì có bệnh nhân có đủ tiêu chuẩn để cho bệnh nhân thở máy không xâm nhập hay không. Nếu có thì tiến hành thở máy không xâm nhập, và nếu không có đủ tiêu chuẩn thì lúc đó chúng ta cần phải đặt nội quản. Và câu hỏi thứ ba là liên quan đến vấn đề mà trong tương lai ấy, chúng ta có dự đoán rằng là bệnh nhân này cần phải đặt nội quản hay không. Nếu mà có thì chúng ta đặt nội quản cho bệnh nhân. Real important point, and we'll emphasize this again. Not all candidates or not all patients are going to be a candidate for non-invasive positive pressure ventilation. Patient needs to have adequate mental status and be able to tolerate the procedure. It's not a replacement for intubation, and it's very important. Often we will see patients that get put on non-invasive positive pressure ventilation and they're not adequately monitored and they do worse. It's not a substitute, and it's really important to understand which patients would qualify. If you go down the road of deciding to use non-invasive positive pressure ventilation, you have to carefully monitor the patient, see if they're responding. It's really important because this is where patients get into trouble. We provide one therapy because we don't want to do intubation, and we don't monitor the patient and they deteriorate. So it's really important to recognize one does not substitute for the other. However,
it may allow the patient to improve and prevent them from being intubation. So it's really a very important decision point when we consider it. But we have to continually go back and reassess. Are they improving or not? Một khi chúng ta đã cho bệnh nhân thở máy không xâm nhập thì chúng ta rất là lưu ý là chúng ta phải theo dõi rất sát bệnh nhân. Cái câu chuyện mà thở máy không xâm nhập thì sẽ có phần riêng, nhưng mà ở đây chúng tôi cũng muốn tập trung vào cái vấn đề theo dõi và cái vấn đề chỉ định. Nếu như chúng ta chỉ định của bệnh nhân mà không đúng thì có nghĩa là gì? Cái nguy cơ của bệnh nhân nó sẽ tăng lên. Và nếu như chúng ta theo dõi bệnh nhân mà không đúng thì cái bệnh nhân sẽ có thể tồi đi, và khi mà chúng ta đặt nội quản cho bệnh nhân những giai đoạn sau ấy, thì cái tiên lượng của bệnh nhân nó bao giờ cũng tồi hơn so với những bệnh nhân mà chúng ta chủ động làm từ giai đoạn trước. So a couple other important points to summarize when we think of endotracheal intubation. Again, most important principle, the patient being able to oxygenate and ventilate is primary principle. Being able to do that by an alternative means, particularly with a bag valve mask first, is a skill you have to know in advance of being able to ventilate or be able to intubate. Getting the tube in is not the goal. Oxygenating and ventilation the patient is ultimately the goal. Đây là một trong những cái quy trình mà đặt nội quản chúng ta biết theo rất nhiều các cái thứ tự mà trên bảng nó hơi phức tạp một tí. Nhưng mà về mặt cơ bản ấy thì chúng ta biết rằng là nếu như bệnh nhân của chúng ta mà có suy hấp, tức là thiếu oxy hoặc là tăng CO2 máu, thì đấy là một trong những chỉ định cho chúng ta cần phải hỗ trợ về mặt hô hấp, và cái nội quản là một trong cái giải pháp cho trường hợp đó. Và cái việc đặt nội quản thì đôi khi cũng không phải là vấn đề khó khăn cho chúng ta, nhưng quan trọng nhất ấy, là chúng ta phải chuẩn bị cho cái việc đặt nội quản của chúng ta một cách an toàn. Có nghĩa là chúng ta phải đảm bảo cho bệnh nhân đủ oxy và lượng oxy dự trữ trong cái thời gian mà chúng ta chuẩn bị ấy, nó phải đủ để cho cái giai đoạn mà chúng ta đặt ống cho bệnh nhân nó không gây ra biến chứng. Thì đấy là việc mà chúng ta phải biết bóp bóng như thế nào, độ đảm bảo oxy cao ra sao, thì đấy là những cái việc rất là quan trọng chúng ta phải lưu ý. It's also important to recognize while you're doing the procedure, the actual procedure of intubating, there's a pause period from when you start to when you're actually able to bag the patient when the tube is in. During the procedure, you're not able to adequately oxygenate and ventilate. There's going to be a pause period. We'll talk a little bit about rapid sequence intubation, but it's really important to know you're not oxygenating and ventilation during the procedure, so you really have a very short period of time to do that. You want to have the patient in the best position in advance of doing the procedure. Some patients you will need to ventilate in advance. Other patients you may not to, and that's what rapid sequence intubation is designed for, is trying to take the patient from breathing on their own to us totally breathing for the patient. But during the procedure itself, we're not typically oxygenating and ventilating. It's only after the procedure. Nhắc lại về cái câu chuyện mà chúng ta phải chuẩn bị, tức là chúng ta biết rằng khi chúng ta đặt nội quản thành công rồi, chúng ta bóp bóng hoặc là thở máy qua cái nội quản đó thì không có vấn đề gì cho bệnh nhân cả, vì đảm bảo hầu như là tuyệt đối tất cả những cái tiêu chí về đích mà chúng ta muốn đạt được. Tuy nhiên thì khi mà chúng ta cho đặt nội quản trong cái giai đoạn đặt nội quản như vậy thì bệnh nhân hoàn toàn là không thở được, và đó là cái khả năng dự trữ oxy của bệnh nhân rất là quan trọng để giúp cho bệnh nhân vượt qua cái giai đoạn mà chúng ta đặt nội quản. Chúng ta biết là hiện nay ấy, tôi nói thêm thôi, hiện nay ở chúng ta đa phần là đặt nội quản sống, tức là chúng ta không cho cái gì ngoài cái việc mà để giữ cho bệnh nhân người ta tự thở. Thế thì đấy là một cái việc mà không thể chấp nhận được về mặt cái đích của chúng ta, là không đạt được về tiêu chí chất lượng bệnh nhân. Do đó mà thường là ở các nước phát triển ấy thì người ta chọn một cái đặt nội quản theo trình tự nhanh, tức là người ta phải dùng thuốc giãn cơ trong cái thời gian đặt nội quản, có nghĩa là bệnh nhân hoàn toàn không thở trong cái thời gian sau khi tiêm thuốc giãn cơ. Vì lý do như vậy thì nếu chúng ta không chuẩn bị được ở cái giai đoạn trước khi mà bệnh nhân đặt nội quản ấy, thì chắc chắn bệnh nhân sẽ chết trong lúc chúng ta đặt nội quản. Đấy là một trong những cái mà rất là lưu ý. Một số bệnh nhân thì tùy theo cái nguyên nhân của bệnh mà chúng ta cần phải đặt nội quản ấy, thì một số bệnh nhân cần phải cho oxy đầy đủ trong cái giai đoạn đầu, còn một số bệnh nhân thì có thể không cần. Đấy là một trong những cái tiêu chí, đấy là một trong những cái đặc điểm rất là quan trọng của cái đặt nội quản theo trình tự nhanh. When we're actually doing the procedure, there's more than one method. For example, we could do direct laryngoscopy with a laryngoscope blade. There's different types of blades. There's also, I know here, as we use back in my hospital, we use video laryngoscopy. So you may have more than one option. The option that you choose, plan A, should, in your mind, have the highest pretest probability for success.
You also need to have a plan B already ready in case plan A fails. The idea that we can't predict a difficult airway. Sometimes we have a suspicion, but any airway may cause difficulty. So having a backup plan in our mind in advance of the procedure is essential. Developing the plan after is not a good plan. Having plan A, thinking what's the best success, but also having plan B ready so that we're not causing undue delay. We always need to think of this with every patient that we're going to intubate, more than one plan, and choosing the plan that we think is best first. Khi mà đặt nội khí quản thì chúng ta biết là cái một trong những cái bước là chúng ta phải mở miệng và chúng ta soi cái thanh môn. Thì soi thanh môn chúng ta biết là có rất nhiều loại đèn có thể soi được. Ví dụ như đa phần là ở các cái đơn vị của chúng ta đều trang bị cái đèn rất là cơ bản là Macintosh, thì chúng ta đều có thể nhìn rất rõ là cái thanh môn. Nhưng mà không phải khi nào chúng ta nhìn rõ cái thanh môn. Và trước đây chúng ta nhớ rằng là chúng ta còn đặt nội khí quản mò, thì đấy là những cái mà bây giờ không phải là thời kỳ mò mẫm nữa, tới thời kỳ ánh sáng rồi. Thế đâm ra là chúng ta phải bắt buộc phải soi để nhìn cái thanh môn chúng ta mới đặt. Vậy thì để cải thiện việc cái nhìn được thanh môn ấy, thì người ta đã áp dụng rất nhiều cái công nghệ mới. Ví dụ như là bây giờ hiện nay có đèn soi thanh quản mà có video, người ta có thể quay cái ở đầu cái đèn soi là người ta sẽ có một camera để quay cái chuyện đó. Do đó việc chúng ta có thể nhìn rõ hơn cái thanh môn để chúng ta đã đặt nội quản vào đó. Tuy nhiên thì không phải khi nào chúng ta thành công. Chính vì lý do như vậy thì thường là trước khi đặt nội quản người ta phải đánh giá bệnh nhân, xem là bệnh nhân này có nguy cơ gì không, và thậm chí là gì, nhưng nếu mà bệnh nhân không có nguy cơ gì thì cái chỉ cần đặt một cái là xong. Nhưng không phải khi nào cũng thế. Chính vì lý do như vậy thì bao giờ chúng ta cũng phải chuẩn bị một cái plan B, tức là plan mà trong trường hợp mà không thành công thì chúng ta làm gì, chứ không được phép là gì khi nào cũng tin tưởng là chúng ta thành công là chúng ta không chuẩn bị cái gì cả. Thì cái không chuẩn bị gì cả đó là một trong những cái tồi tệ nhất, bởi vì đa phần là trong trường hợp đôi khi đánh giá rất nhiều thứ rồi, nghĩ rằng là đường thở rất dễ nhưng cô hóa ra lại rất khó, khi đặt vào bắt đầu thấy khó. Hoặc là thậm chí là gì, thậm chí là khi mà đang chuẩn bị nhiều thứ tự nhiên lại thấy thiếu thì nó trở thành cái đường thở khó, và đấy là một trong những cái tai họa khi mà chúng ta đặt nội quản. Has anyone in the room intubated a patient? Câu hỏi đặt ra cho các bạn là ở đây các bạn đã từng đặt nội quản bao giờ trong cuộc đời mình thì giơ tay. Wow. Okay, good. Were they all easy intubations? Tất cả những cái ca các bạn đặt đều là dễ dàng đúng không ạ? No. That's an honest answer, and that's the case. You may have 99 that are great, but you'll always have one when you do 100 that will be difficult. Always having that plan and always pre-planning is success, because when you don't have a plan, things get worse very quickly. And you have to be expecting that there's going to be a patient, even when their anatomy looks good and they maybe have been intubated before, there's always the opportunity for things to go wrong. Most important too, and we'll talk about the 7 P's of RSI, is setting things up, for success. Not just the procedure itself, but having all your equipment checked out and being familiar with your equipment. When I go into my emergency department, we have many different rooms. I don't stock the equipment in every room, but I'm responsible when I go to take care of a patient. If the equipment's not there, that's still my responsibility. So we have a checklist where our residents come in and make sure our airway kits are set up. If we had a previous intubation on the shift, we make sure the equipment's replaced. If you don't check your equipment, that's exactly when there will be a problem. Guaranteed. Các bạn biết rồi đấy, tức là khi mà chúng ta đặt nội quản có thể đôi khi có nhiều bạn đặt rất là khéo tay nhưng mà có thể thành công rất là nhiều, nhưng mà giả sử 100 ca chỉ cần 1 ca khó là chúng ta cũng có thể là đánh chết cái bệnh nhân đấy rồi, đúng không ạ? Vì lý do như vậy thì cái việc chuẩn bị là rất là quan trọng, và thực tế là như thế, không phải là chỉ ở Việt Nam đâu, tất cả nước, trong đó cả Mỹ, thì đôi khi cái việc chuẩn bị các cái dụng cụ ấy, đôi khi mỗi nơi đặt một cái dụng cụ, đâm ra là khi mà chúng ta chuẩn bị cái gì thì bao giờ cũng phải sưu tầm tập hợp lại toàn bộ những cái dụng cụ đó để chuẩn bị sẵn cho bệnh nhân. Thì ở Mỹ thì thường là các bác sĩ khi mà chuẩn bị đặt thì nội trú người ta thường là phải có một cái checklist, người ta xem là các cái dụng cụ của họ đã tập hợp hết hay chưa, và cái dụng cụ đó có hoạt động được hay không. Thì chúng ta thường là thế, ở Việt Nam chúng ta thì đôi khi là lấy được dụng cụ ra thì lại hỏng cái đèn, hỏng cái bóng, rồi thiếu cái pin, đủ thứ luôn. Nên ra là chúng ta phải kiểm tra đấy, và đặc biệt là các cái tour trực ấy, khác nhau ấy,
khi bàn giao nhau thì người ta chỉ bàn giao cái số lượng thôi, người ta không bao giờ bàn giao cái chất lượng, không biết là nó chạy ra sao. Thì đấy là một trong những khâu rất là quan trọng, là chuẩn bị là chúng ta phải check lại hết, tức là xem là các cái đèn của chúng ta ok không, các cái dây dẫn vân vân đều là phải trong cái trạng thái và hoạt động được tốt nhất. Okay. I know this is a separate topic. We wouldn't have time today to go through a lecture on RSI, but are people familiar with rapid sequence intubation here? Đây là một trong các cái chuẩn bị rất là quan trọng đối với cái được gọi là đặt nội quản theo trình tự nhanh ấy, hay là RSI. Thì ở đây các bạn đã nghe cái thuật ngữ RSI bao giờ chưa ạ? Giơ tay ạ. Okay. Yep. So, talk briefly. Rapid sequence intubation is a series of steps that help us sequentially take a patient that's breathing on their own, maybe not adequately, but breathing on their own, and taking total control and breathing for the patient. Sequentially using steps and techniques as well as medications to relax their upper airway and then paralyze their muscles to hopefully facilitate getting an endotracheal tube in, ideally causing as little harm as possible and avoiding hypoxia during the procedure as well as aspiration. Đây là một cái quy trình mà đặt nối quản theo trình tự nhanh ấy, đó là một cái quy trình mà có các cái bước để làm sao cho chúng ta đặt nội quản mà dễ nhất và giảm thiểu được những cái biến chứng sang chấn cho bệnh nhân. Thì muốn như vậy thì chúng ta phải làm cái gì? Thứ nhất là chúng ta phải đảm bảo cho vấn đề oxy của bệnh nhân phải tốt trước khi đặt. Thứ hai là chúng ta phải đảm bảo dùng các cái thuốc để làm cho toàn bộ cái vùng đường hô hấp trên của chúng ta nó mềm ra được mềm nhất, và dùng thuốc giãn cơ để đánh liệt toàn bộ các cái hoạt động của cơ của bệnh nhân. Và như vậy thì bệnh nhân từ cái thời điểm trước khi đặt là bệnh nhân có thể thở được mức độ ít nhiều, đúng không ạ? Nhưng mà khi mà chúng ta đặt thì bệnh nhân hoàn toàn không thở được, và biến hoàn toàn cái việc mà thông khí cho bệnh nhân là do bác sĩ đặt ra. Thì vì lý do như vậy thì chúng ta sẽ có rất nhiều cái tương tác ở trong cái đặt nội quản theo trình tự nhanh, liên quan đến vấn đề người, liên quan đến thủ thuật, liên quan đến thuốc men. Yeah. I'll keep it short here because, again, this is a separate topic, but the steps here, preparing, we'll talk a little bit more about equipment, pre-oxygenating the patient. Typically, we would not pre-ventilate unless the patient's hypoxic to begin with. Again, trying to avoid aspiration risk with ventilation. Pre-treatment with medications, paralysis with either a non-depolarizing or depolarizing agent, having the patient positioned well and their airway aligned, passing the tube and making sure we've confirmed placement, and then post-intubation management. So these 7 P's are a way to remember steps, but ultimately it's taking the patient from breathing on their own to getting the tube in and minimizing harm. Đây là 7 chữ P mà chúng ta cần phải nhớ, thì nó liên quan đến cái chữ đầu của các cái từ tiếng Anh. Thì đầu tiên, chữ P đầu tiên tức là chúng ta phải chuẩn bị, thì chúng ta sẽ, đây là một cái phần 7P hoặc là đặt nội quản theo trình tự nhanh ấy, là hẳn một cái bài rất là dài, đâm ra chúng tôi không có thời gian để trình bày hết, chúng ta chỉ để giới thiệu thôi. Thì đầu tiên là liên quan đến vấn đề chuẩn bị, liên quan đến vấn đề và đảm bảo đủ oxy, rất nhiều thứ chúng ta cần phải chuẩn bị trong giai đoạn đó. Điều trị, chúng ta phải khởi mê bệnh nhân như thế nào trong giai đoạn thứ ba, chữ P thứ ba, chữ P thứ tư là chúng ta phải dùng giãn cơ, có thể là khử cực và không khử cực. Thứ năm là chúng ta phải để tư thế bệnh nhân phải đúng để làm sao đường thở nó phải thẳng từ bên ngoài vào trong, chúng ta có thể đặt vào được. Thứ sáu là sau khi đặt xong chúng ta phải đánh giá xem là đặt nó đúng chưa, và cuối cùng là chúng ta phải chuẩn bị điều trị cho bệnh nhân ở cái giai đoạn sau khi đặt nội quản. Last I'll say is the history of RSI came about as a result of pregnant women going into labor, usually in the evening after they ate dinner, and came into the hospital, and there was a case report of several women that died as a result of complications from general anesthesia. They went to intubate the patient. They had a full stomach and they aspirated, and they recognized this happened. This happened to several patients, and there was a high mortality associated with providing anesthesia to patients with a full stomach. This was a first attempt to consider how might you more successfully intubate a patient without causing aspiration risk. And this has evolved over many years, but the idea of an emergency situation, this is not elective surgery where we tell the patient to not eat the day before and have an empty stomach. This is really about taking a patient the assumption is their stomach is full and trying to avoid aspiration risk and complications during the procedure. Đối với các cái trình tự nhanh mà chúng ta đã thấy ở trên bảng này thì thường là chúng ta sẽ
đặt ra cái tình huống là trong cái cấp cứu của chúng ta, khi mà bệnh nhân mà đang suy hấp hoặc là bệnh nhân ví dụ như là sản chẳng hạn, họ đến viện mà họ lại đang trong tình trạng mà cần phải đặt nội quản, trong khi họ lại có thể là đang sau khi một bữa ăn no chẳng hạn, thì tất cả những cái trường hợp như vậy sẽ gây cho người bác sĩ của chúng ta một cái nguy cơ rất là cao, bởi vì cái nguy cơ sặc của bệnh nhân là hiện diện. Do đó mà chúng ta cần phải chuẩn bị rất là kỹ và tuân thủ các cái bước. Nó khác rất là nhiều so với trường hợp mà chúng ta gây mê cho những bệnh nhân mà chuẩn bị mổ mà theo lịch, thì họ thường là được cái dạ dày của người ta rỗng. Do đó mà cái việc mà biến chứng nó có thể hạn chế hơn rất là nhiều so với những trường hợp bệnh nhân vào về cấp cứu. So I use this quote as a, I think, good example of when we think of intubation, we're doing intubation attempts. If plan A is not working, we should be moving to plan B very quickly. And Einstein's famous quote here is his idea about the definition of insanity is continuing to do the same thing over and over and expecting something to be different. Sticking to plan A and not moving plan A is likely going to cause a greater chance of failure. Moving to plan B sooner prevents us from causing harm to the patient. Như chúng ta đã biết thì có rất nhiều người trong chúng ta thực tế là chúng ta làm khi thủ thuật thì chúng ta cứ cố làm bằng được, thì điều đó là hoàn toàn rất là sai. Bởi vì là cái câu chuyện của chúng ta đôi khi là gì, nếu mà không đạt được thì chúng ta phải có một cái kế hoạch khác. Chúng ta phải kế hoạch đầu tiên không được thì kế hoạch thứ hai, kế hoạch thứ ba, thứ tư, nó nhiều kế hoạch, thì chúng ta phải chuẩn bị cho cái câu chuyện đấy. Thế thay vì là gì, cố làm bằng được và cứ nhắc đi nhắc lại một việc, thì đây là một cái câu nói rất nổi tiếng của Einstein liên quan đến cái việc mà định nghĩa về cái được gọi là cái sự ngớ ngẩn khi mà chúng ta cứ làm cái việc gì đó lặp đi lặp lại và chúng ta kỳ vọng có một cái điều gì khác biệt tạo ra. And when this has been studied in the anesthesia literature, when they talk about a failed airway, where a patient was not successfully intubated or had complications, cardiac arrest or prolonged hypoxia, when they go back and look, the common theme often is one plan and not changing from that one plan, doing the same thing over and over that's not working. So it's very important to remember you need a plan B and potentially a plan C, and you need to have it in advance and need to move to it. Một trong những cái điều mà khi mà người ta quay lại để người ta xem lại những cái ca hoặc là giống như kiểm thảo tử vong ấy, thì chúng ta thấy rằng là những cái bệnh nhân mà người ta chết vì lý do là trong cái quá trình thực hiện thủ thuật nội quản, hoặc là những bệnh nhân mà thiếu oxy trầm trọng giai đoạn sau mà sau khi đặt nội quản ấy, thì thường là họ xem quay lại họ xem thì họ sẽ thấy rằng là đa phần những trường hợp như vậy là chúng ta chỉ có mỗi một kế hoạch cái đặt nội quản duy nhất, không có cái dụng cụ gì để chuẩn bị cho cái plan B và plan C chẳng hạn, mà chỉ có một plan duy nhất và nhắc đi nhắc lại, và cuối cùng là bệnh nhân của chúng ta không đạt được và bệnh nhân gây ra các cái biến chứng như vậy. Right. So, for example, plan A may be fiber optic. You get in, there's a lot of secretions. Plan B is you move to direct laryngoscopy. Plan C could be a rescue airway, LMA, or other devices, supraglottic airway. Realizing that you have to have more than one option, and you won't know until you go in your chances of success. Ví dụ như là đối với plan thì chúng ta biết là có rất nhiều các plan khác nhau ở trong đặt nội quản, và riêng đối với cái việc đặt nội quản khó thì chúng tôi có rất nhiều plan từ A, B, C. Tuy nhiên thì đôi khi đối với các bạn thì không quá là cần thiết mà kỹ lưỡng đến như thế. Chúng ta có thể plan, ví dụ như là bệnh nhân chúng ta bước đầu tiên plan B là chúng ta phải khai thông đường thở, đảm bảo đường thở nó thông thoáng rồi hút sạch đờm dãi. Đấy là một cái bước đầu tiên đã. Cái bước thứ hai là bắt đầu chúng ta sẽ dùng đèn soi để chúng ta soi và chúng ta đặt nội quản. Bước thứ ba, nếu không được thì chúng ta phải có cái gì tiếp là những cái đường thở, hỗ trợ đường thở, ví dụ như mask thanh quản, chúng ta phải để sẵn ở đấy để cần thì chúng ta có thể hỗ trợ qua mask thanh quản. Cái vấn đề quan trọng nhất của trong cái câu chuyện đó là gì? Không phải là chúng ta không có plan trong đầu, mà plan đấy phải kèm theo những cái hành động cụ thể, là chúng ta phải có những cái dụng cụ kèm theo trong cái plan đó, và khi không đạt được cái kết quả của các cái plan mà không được thì chúng ta lại phải chuyển sang cái plan tiếp theo. I know we talked before, very important, understanding how to do bag valve mask ventilation. One person, often two people, to do it in tandem and to practice it. You can always do this in advance of intubation if it's indicated.
And it's not a skill that everybody understands how to do without practice. It's really important, particularly if you get in a simulation lab or practice on a mannequin. Using a two-hand technique, one person and two persons should be something that you regularly practice. Important. Một cái điều mà rất là đơn giản nhưng mà nhiều người lại không làm được tốt ý, đó là liên quan đến vấn đề mà chúng ta bóp bóng cho bệnh nhân. Thì cái bóp bóng cho bệnh nhân ấy thì thường là không phải là ai cũng biết đâu, vì chúng ta nhìn thấy thôi nhưng mà nó không hề đơn giản, bởi vì thường là các cái những cái đào tạo về mặt thủ thuật ý, thì thường là người ta phải đưa vào trong cái mô hình, người ta bắt là chúng ta phải thực hành trên mô hình bằng kỹ thuật bóp bóng bằng một người hoặc là cái bóp bóng hai người. Đấy thì đấy là những cái mà chúng ta phải thực hành trên mô hình thì chúng ta sẽ thấy được. Và sau khi thực hành xong rồi thì chúng ta mới tiến hành trên bệnh nhân, và phải đảm bảo cái việc bóp bóng đó nó phải thực sự là hiệu quả để nó đảm bảo cung cấp oxy cho bệnh nhân ở giai đoạn mà trước khi chúng ta tiến hành đặt nội quản. So, I'm not going to go through all the steps here, but realizing there's many things to consider when you're preparing to intubate, and a lot of it is preparation. Having your equipment set up, knowing that you have all your equipment there, your suction's working, you've got your laryngoscope, whether you're using, depending on the type of device you want to use, a backup plan if you're going to use fiber optic, that you have direct laryngoscopy. A lot of this really is not to be done at the time of intubation, but to have that equipment checked out before the beginning of a shift. Typically is when we do it in our emergency department between shift change. But the idea is you have everything available and close together. Then obviously positioning the patient, the lighting, and having enough people there that typically the person that's going to intubate and an assistant ideally. Usually you're not doing this alone in the hospital, but you may be doing this with someone else you've never worked with before. So you may need to direct them. And that's part of preparation, is recognizing that you need to have everything ready. If you don't have things checked out, that's when you're going to have problems. Đây là cái hình ảnh cho chúng ta biết là những cái việc mà chúng ta chuẩn bị cho về thủ thuật, về bệnh nhân, rồi tất cả những cái đó trong cái bối cảnh mà chúng ta phải đặt nội quản cho bệnh nhân ấy. Thì thường là chúng ta phải chuẩn bị tốt như đã đề cập ở trên bằng các cái dụng cụ, rồi phải đảm bảo được các cái loại đèn soi nó phải ok, rồi các loại đèn soi chứ không phải là chỉ một loại duy nhất. Đây, chúng ta lưu ý cái chuyện như vậy. Đa phần là chúng ta chỉ có một dụng cụ duy nhất, thế là không thể chấp nhận được. Chúng ta phải chọn nhiều cái lựa chọn ở trong đó. Sau đó thì chúng ta phải thành một cái team, và trong cái team đấy thì đôi khi cái team của chúng ta lại có những cái người họ mới, họ lại chưa nắm được vấn đề, hoặc là những cái người mà chúng ta làm việc cùng nhau ấy, chúng ta không họ là lần đầu tiên chẳng hạn, thì lúc đó chúng ta có thể hướng dẫn cho người ta. Thì tất cả những cái đó đều được lưu ý khi mà chúng ta chuẩn bị cho bệnh nhân đặt nội quản, và chúng ta phải trao đổi trước về cái câu chuyện phải làm cái gì cho bệnh nhân đó. Has anyone intubated a patient in the hospital on the floor? Yeah. Patient on the floor that collapsed. Các bạn đã đặt nội quản cho bệnh nhân ở trong bệnh viện mà ở trên khi mà bệnh nhân ở trên sàn nhà bao giờ chưa? Okay. So probably bag them, got them on stretcher. Yeah. So, thì thường là các bạn sẽ có thể bóp bóng để đưa bệnh nhân thường là lên cáng, rồi chúng ta lên giường, rồi chúng ta mới đặt, đúng không? Yeah. Take home message: preparation is probably most important step, which you can do before. If you don't do preparation, you don't have your equipment available and set up and checked out, you're going to be a greater chance of having difficulty and making the intubation attempt more difficult than it needs to be. Như vậy thì chúng ta thấy rõ ràng là cái việc mà cần phải đặt nội quản thì cái chuẩn bị là rất là quan trọng, và cái đó là sẽ quyết định cái sự thành công của chúng ta. Okay, so three cases we go through. I'd like to get a little feedback, see how people would manage this. Trying to make them cardiology specific. Cases that you may come across, I'm sure cases you've already come across. First patient, a 65-year-old male with a history of congestive heart failure, hypertension, presents here Bach-Mai after being transferred, presents with severe dyspnea. He's speaking in full sentences, he's awake and alert. See his vital signs there. He's hypertensive, he's tachycardic, he's tachypnic, he's oxygen saturation is 86%.
he's got diffuse rales, he's moist, he's got some edema peripherally. How would someone in the audience like to manage this? Ok, như vậy là chúng ta có một số cái ca lâm sàng mà tôi nghĩ là nó sẽ giúp cho chúng ta có thể trao đổi được với nhau và có thể chia sẻ được kinh nghiệm và những cái trường hợp của bệnh nhân chúng ta xử trí ra sao. Thì đây là một bệnh nhân 65 tuổi vào viện là có tiền sử là có suy tim và tăng huyết áp, và đến viện là vì lý do là bệnh nhân rất khó thở, và tất nhiên là thường là những bệnh nhân này thì thường chúng ta thấy rất nhiều bệnh mai. Bệnh nhân vào thì trong tình trạng là bệnh nhân cứ nói được câu dài và bệnh nhân hoàn toàn tỉnh. Các cái dấu hiệu về chức năng sống của bệnh nhân thì có huyết áp rất là cao, nhịp tim nhanh, thở nhanh và oxy tụt. Nghe phổi thì chúng ta sẽ thấy có da cả hai bên và da thì ẩm và có phù. Thì bạn sẽ điều trị bệnh nhân này như thế nào? Đây là cái câu hỏi dành cho tất cả các bạn để chúng ta cùng trao đổi chứ không phải là giảng viên. Nào các bạn điều trị như sao? Tôi xin mời các bạn. Mời. Dạ, em nghĩ là bệnh nhân này thì em sẽ cho thở oxy kính 3 lít phút cho hạ áp lệ tiểu. So he will get oxygen for the patient and diuretics and antihypertension. Great. What medication would you start with for lowering the blood pressure? What would be your first line? Cái thuốc mà các bạn sẽ dùng để mà hạ huyết áp thường xuyên các bạn dùng trong trường hợp này là cái gì ạ? Nitro. Nitro. Okay. And calcium blocker. Okay. Calcium blocker. Okay. What do you think about this patient's saturation? Cái oxy của bệnh nhân là 86%, thì bạn nghĩ cái này là do cái gì ạ? So edema, pulmonary edema. Pulmonary edema. Or asthma. Yeah. So your decision making is good. I think you're appropriately treating, trying to get blood pressure down, relieve pulmonary congestion. What else could you do? Let's say you start that and there's maybe not better, not worse. What else could you do next? Nếu như mà bạn điều trị cho bệnh nhân như bạn mô tả trên mà thấy bệnh nhân không cải thiện thì bạn sẽ điều trị làm gì tiếp? Thưa thầy, đối với bệnh cảnh này có vẻ một bệnh cảnh của phù phổi cấp ạ. Với một cái huyết áp có lẽ là trên nền huyết áp cao và tăng phản ứng và với nhịp tim rất là tăng, độ bão hào suy giảm này thì có lẽ là với lợi tiểu và nitro tĩnh mạch, nếu mà trong trường hợp không đáp ứng thì sẽ phải không du nhập luôn. Non-invasive. Good. And your decision to non-invasive, what makes you feel comfortable about starting non-invasive on this? Why do you think it's indicated? Maybe that's the answer. Bạn có thể nói rõ hơn về cái lý do tại sao bạn chỉ định không xâm nhập? Đối với trường hợp này thì cái độ bão hòa oxy nó giảm tương đối nhiều và cái nhịp tim bệnh nhân tăng rất là nhiều. Trong cái việc nghe lâm sàng thì có vẻ cái phổi nó đã cái tiếng gian ẩm lan tỏa rất là nhiều. Trong với việc là thừa dịch khá nhiều này thì với trường hợp như này thì cái thở ống sẽ có hiệu quả hơn nếu trường hợp điều trị thuốc nội khoa không nhập kính. So the reason why we need to do that because the patient desaturation. Yes. And the second, they see the congestion from the lungs, so that's the reason for the indication. Yeah, that's right. And when I look at this patient, what makes me feel comfortable starting non-invasive is patient's awake and alert, presumably following commands, speaking in full sentences. If this patient was very confused or combative, I may consider non-invasive, but realize that may not work. I have a higher degree of confidence. I'm going to be with the patient and seeing whether they're improving. But everything that's written here makes me feel comfortable to initiate it. Not every patient can tolerate it, but to see if they improve. Mental status is really the bedside test that's most important to consider. The person is obtunded, probably need to be intubated, or much more likely. It's going to be hard to manage that. We also don't want to delay further. So if they're awake and alert and they've got mental status, it makes entire sense to do non-invasive first and reassess. Obviously, need to continually be in front of the patient. How the person's doing, if they're not getting worse,
that's a good sign, right? You've got time. Those are the things that I think of: mental status and their ability to tolerate the procedure and reassessment. Cái lý do mà chúng ta thấy là bệnh nhân này chúng ta cho thở không xâm nhập rất là tốt, bởi vì lý do là bệnh nhân này hoàn toàn tỉnh táo và người ta cũng tỉnh và cũng mà có thể hợp tác với chúng ta được. Nếu như bệnh nhân này mà vào chúng ta trong cái bệnh cảnh là họ kích động chẳng hạn, hoặc là bệnh nhân có cái tình trạng rối loạn ý thức, thì lúc đó là chúng ta cái việc mà cân nhắc về cái không xâm nhập ấy, thì đôi khi cũng có thể là có nguy cơ tăng cho bệnh nhân, bởi vì câu chuyện là bệnh nhân sẽ có thể cái khả năng là có thể sẽ thất bại nhiều hơn là thành công. Tuy nhiên thì không phải là hoàn toàn là chúng ta không có thể không làm, mà chúng ta đôi khi chúng ta có thể thử nhưng mới biết khả năng là có thể là nguy cơ, thì đấy là rất là quan trọng. Vậy thì đối với những trường hợp bệnh nhân mà như thế này ấy, thì rõ ràng là phải sau khi có thở không xâm nhập chăng nữa thì chúng ta cũng phải theo dõi bệnh nhân rất là sát, bởi vì nguy cơ của bệnh nhân rất là lớn. Do đó mà cái việc mà theo dõi luôn luôn phải được chú ý. Yeah. The combination of dropping their diastolic blood pressure and helping with non-invasive positive pressure ventilation, there's a very good chance this patient is going to improve and avoid intubation. If they get worse, then we may need to consider they become more confused, they become more combative, their mental status deteriorates, then intubation would be higher on the list. But again, you'd want to consider non-invasive, even if you're going to intubate them, to get their saturation up higher during the procedure. If they're already hypoxic, I would be hesitant to go right to intubation on a patient that's alert. I would want to do the trial first, and there's a good chance that you can avoid intubating these patients if you see improvement. Ở bệnh nhân này, nếu mà vấn đề về oxy của bệnh nhân nó tồi như vậy, thì nếu mà chúng ta mà đặt nội khí quản thì nguy cơ của bệnh nhân rất là cao, bởi vì sẽ có cái giai đoạn mà chúng ta sẽ ngừng thở và cái oxy bệnh nhân sẽ tụt rất là nhanh chóng. Chính vì lý do như vậy thì chúng ta phải tìm cái cách khác, tức là ví dụ như là chúng ta chọn cái giải pháp là như các bạn đã đề cập trên ấy, tức là chúng ta thở không xâm nhập, và như vậy là chúng ta sẽ có nhiều thời gian hơn để chuẩn bị những cái việc khác. Và tất nhiên là với vấn đề theo dõi, mà nếu mà bệnh nhân lại tiếp tục tồi đi thì lúc đó chúng ta cũng phải đặt thôi, nhưng mà rõ ràng là chúng ta cũng đã tạo ra một cái cơ hội để cho người ta xem người ta đáp ứng như ra sao, cũng như là có tạo ra cái thời gian để chúng ta có thể chuẩn bị được tốt hơn. Any questions about this case? Có câu hỏi gì cho cái ca lâm sàng này không ạ? Okay, xin cảm ơn các bạn. Case number 2. Patient presents with chest pain and dyspnea, 55-year-old female, was originally brought in by 115 service, developed chest pain about 6 hours earlier. She's confused. She's already in the cardiac ICU. Her blood pressure, as you can see there, her vital signs, she's hypotensive, tachycardic, mildly tachypnic, and saturation of 90%. She's sweaty. Đây là cái ca lâm sàng thứ hai, tức là bệnh nhân đau ngực và khó thở. Thì bệnh nhân 55 tuổi nữ được một năm đưa đến. Sau khi đau ngực 6 giờ, bệnh nhân vào thì trong tình trạng đã có rối loạn ý thức rồi, có lú lẫn rồi và không thể trả lời được câu hỏi, có huyết áp tụt, nhịp tim nhanh, thở thì hơi nhanh một tí, và oxy thì ở mức độ là 90%. Da thì vã mồ hôi rất nhiều. Okay. And this is her EKG. Đây là cái điện tâm đồ của bệnh nhân. What do people think? What do people think of her clinical presentation, and what do you think is wrong with her? Vậy thì theo các bạn thì bệnh nhân này chẩn đoán là gì và chúng ta sẽ xử trí ra sao? Mời các bạn. Nội trú đâu hết rồi? Thế nội trú đâu chạy đâu hết rồi? Rồi, xin mời các bạn. Đấy, bạn đưa cái đấy ra. Ok. Em nghĩ bệnh nhân này là một cái nhồi máu. Em nghĩ bệnh nhân này là một cái nhồi máu cơ tim và có sốc tim. Thì đối với trường hợp như này, khi mà vào thì bệnh nhân huyết áp chỉ còn 60-40 mà không còn tỉnh táo nữa, thế này thì nên là đặt ống nội khí quản để sớm hơn tốt. So this patient already have cardiogenic shock. Yes. And because of myocardial infarction, and so that's why we considering this as indication for intubation. Okay. And what are your concerns with this patient? What would your concerns be about intubating her? Thì khi mà bạn đặt nội quản cho bệnh nhân thì bạn lo ngại cái điều gì xảy ra? Em thấy trong lúc đặt nội khí quản thì sợ nhất là bệnh nhân sẽ ngừng tim trong lúc đặt ống. Có thể ngừng tim. So arrest. During the intubation, the patient had arrest. Correct, arrest. Absolutely. Yeah, very high risk, very sick. You know that.
EKG, not good. The concern with her is, her blood pressure is low. So let's just say you were going to do rapid sequence intubation. The procedure itself could precipitate an untoward event like cardiac arrest. So the question always comes up, what do you need to do? She's probably a patient that you'd want to bring to the cath lab if she's, but she's moving around. She's not likely going to tolerate it. You're concerned about her oxygen level as well as her blood pressure. So in terms of pre-treatment, you may consider to do what with her blood pressure first? What might you consider? Với cái bệnh nhân như này thì rõ ràng bạn nói rất đúng, tức là chúng ta thấy nguy cơ của bệnh nhân là ngừng tim trong khi chúng ta đặt ống, đúng không ạ? Thế thì vậy thì đặc biệt là ví dụ chúng ta mà đặt theo cái trình tự nhanh ấy, thì chắc chắn là bệnh nhân sẽ ngừng tim. Vậy thì bạn phải chuẩn bị cái gì? Xét về cái mặt ví dụ như là huyết áp chẳng hạn, thì bạn sẽ phải chuẩn bị cái gì để giải quyết vấn đề về huyết áp của bệnh nhân? Em thấy trong trường hợp này thì phải cho thêm các cái thuốc vận mạch. So vasopressor. Yeah, I mean, pressors to, and you can debate this, we're not going to have time here, but the idea of bringing her blood pressure up, this is a difficult case because, she's got a high mortality, we know that, and if you want to do definitive care in terms of doing, getting her to the cath lab, she's likely going to need to be intubated before she gets there. Bring up her blood pressure or trying to get her blood pressure up pre-treatment. Different from this case, but we have the same case very commonly in the emergency department where a patient comes in septic, right? Almost same vital signs, not cardiogenic shock, but septic shock. And if we do intubation immediately, likely cardiac arrest is really not an uncommon scenario. So often we'll pre-treat a sepsis patient with either neosynephrine or what we call pressors, at the bedside to try to elevate and pre-treat. And sometimes pre-treat with non-invasive, even though we know we're going to intubate them, to get them in a better place. Her blood pressure is the biggest concern, and cardiovascular collapse is definitely a high probability. So have to be prepared for that. But giving her, vasopressin or dopamine to get her blood pressure up may very well be appropriate. You could try non-invasive with the idea that you're likely going to need to intubate her, but high mortality. And this scenario, you'll see patients that will go into cardiac arrest, so to be prepared to resuscitate her in advance of getting her to the cath lab. Đối với những bệnh nhân như này thì các bạn biết rằng là cái nguy cơ mà bệnh nhân ngừng tim rất là cao. Do đó mà khi chúng ta phải chuẩn bị rất là tốt bệnh nhân đó, thì cũng rất là đồng ý với quan điểm của các bạn là chúng ta cần phải hồi sức tốt cái huyết áp. Chúng ta phải có những cái thuốc để nâng huyết áp lên trong trường hợp đó. Tất nhiên là không phải là chúng ta ngồi chờ để huyết áp lên chúng mới làm đâu nhá. Tức là chúng ta phải chuẩn bị cái thuốc để cho bệnh nhân nâng huyết áp. Rồi ở đây ví dụ dùng glutamine chẳng hạn, hoặc dopamine. Còn những trường hợp khác mà bệnh nhân đến cũng bệnh cảnh như này nhưng mà là cái sốc do nhiễm khuẩn chẳng hạn, thì chúng ta phải chú ý lại dùng các cái thuốc mà co mạch khác chẳng hạn. Đấy là cái lựa chọn của tùy theo cái chỉ định của bệnh nhân, do nguyên nhân của bệnh nhân mà chúng ta chỉ định. Đôi khi thì cái việc cho thở máy không xâm nhập cũng được đưa ra ở trong trường hợp này. Chúng ta biết thừa rằng là cái bệnh nhân này cũng cần phải là gì? Chúng cần phải đặt ống càng sớm bao nhiêu càng tốt. Nhưng mà những cái sự chuẩn bị đấy là không bao giờ thừa, đúng không ạ? Ví dụ như là nói là không xâm nhập đây không nghĩa là mang máy ra để thở không nhập nhá. Các bạn có bóp máu hỗ trợ cũng là không xâm nhập các bạn, hiểu không? Thì đấy là những cái việc rất là quan trọng, chúng ta phải chuẩn bị đảm bảo cho oxy để đảm bảo cho huyết áp nó tốt trước khi chúng ta phải tiến hành thủ thuật, là rất là quan trọng trong cái vấn đề mà những cái bệnh nhân mà rất là nặng như này. Ngoài ra thì chúng ta biết là cái nguy cơ ngừng tim của bệnh nhân rất là cao, thì thường là ngừng tim ấy thì chúng ta không thể một mình cấp cứu được, chúng ta phải có những cái thêm người, rồi chúng ta phải thêm thiết bị dụng cụ các thứ. Thì thường là như vậy, thì chúng ta đặt ra trên bệnh nhân có nguy cơ thì chúng ta phải chuẩn bị sẵn cả cái dụng cụ để chúng hỗ trợ nếu như bệnh nhân có ngừng tim nữa. Questions about this case? Các bạn có câu hỏi gì cho trường hợp này không ạ? Okay. Last case, patient that's been in the hospital for 3 days, 82-year-old male, history of both CHF and COPD. Presents, nurse calls you to see the patient. Patient's been mildly agitated. I'm sorry about that, but pulling off their oxygen that's been on. Vital signs, as you can see there, blood pressure 160/80, mildly tachycardic, tachypnic, stating 93%, GCS of 13, is a little confused, crackles the base and a little bit distant breath sounds, skin is dry. Thoughts about what to do next?
Bệnh nhân thứ ba là một bệnh nhân khó thở và có rối loạn ý thức, từ bệnh nhân 82 tuổi có tiền sử suy tim và COPD rồi, và ngày thứ ba bệnh nhân đang làm điều trị ở trong bệnh viện thì xuất hiện là bệnh nhân kích thích và bệnh nhân giật cái thở oxy của bệnh nhân ra, và khi mà đến thì chúng ta thấy là bệnh nhân có huyết áp, rồi nhịp tim, nhịp thở nhanh, oxy thì ở 93%, bệnh nhân ý thức thì lơ mơ 13 điểm, và nghe phổi thì có gian cả hai bên, có gian nổ và không có phù. Bạn sẽ làm gì cho bệnh nhân? Okay. Thoughts? Bạn làm gì cho bệnh nhân? Xin mời bạn. Một nội trú khác đi. Xin mời em. Bác sĩ nội trú. Nhưng mà thầy là như ca bệnh nhân này thì có cái tiền sử gợi ý đến cái thứ nhất là COPD và suy tim mãn tính, hai là SPI, bệnh nhân không tụt nhưng bệnh nhân lại có cái rối loạn ý thức. Thế thì nhiều khả năng nghĩ đến một cái là đợt cấp của COPD và bệnh nhân có tăng CO2 máu gây rối loạn ý thức. Thế thì cái này em sẽ chọc khí máu trước, đánh giá khí máu của bệnh nhân và cần phải. So this patient have history of COPD, and now the patient come in because of confusion. So they think that CO2 is a problem. So she can do ABG to check for his CO2 level. Good answer. This scenario happens, right? A couple days in, they start retaining a blood gas. Blood gas can give you different information. Obviously, if we make clinical decisions, getting that information, particularly if you had a baseline to see if they're retaining, what would you do next? Let's say their CO2 is very elevated. What would you consider? Câu trả lời của bạn rất là tốt, bởi vì chúng ta biết là nguy cơ của bệnh nhân là người ta sẽ mệt cơ trong mấy ngày sau khi người ta nằm viện điều trị. Thế thì chúng ta chọc khí máu thì ok rồi. Vậy thì CO2 bệnh nhân giả sử tăng lên thì bạn làm gì? Như bệnh nhân này thì nữ 82 tuổi và có cái rối loạn ý thức rồi thì mình khó mà có thể thở không xâm nhập được cho bệnh nhân. SPI bệnh nhân cũng tốt thì cái này em nghĩ là nên là đúng luôn. So intubation. Intubation. Okay, that's reasonable. What if you felt that you wanted to, while you're waiting for the blood gas to come back, again, would you consider non-invasive in this patient? Again, it's a judgment call. It really depends on your concern about whether they're going to respond or whether they can tolerate it. But is that a consideration? Bạn cứ cân nhắc, ví dụ như là khi máu nó chưa về chẳng hạn, mà có cân nhắc việc đặt thở không xâm nhập cho bệnh nhân. Bạn có cho bệnh nhân cơ hội một chút không? Hay là bạn cho người ta cắt luôn cơ hội cho đặt ống để cho bệnh nhân đỡ phải dãy? Đối với trường hợp này thì Glasgow 13 điểm thì bệnh nhân lắm, nhưng mà tuy nhiên vẫn có thể thở không nhập và giám sát thật là kỹ. Đối với trường hợp mà bệnh nhân không thể bảo vệ được thở thì mình sẽ đặt ống trước khi khi máu về. Okay. So we can do non-invasive for the patient, but we need to very closely monitor the patient. Yeah, and that's a great answer. The answer is, you may really say, I think this person's going to need to be intubated. And while you're getting everything set up, the patient's in front of you, their saturation is 93%. This is not an oxygenation issue, right? It's a ventilation issue. So you could give a short trial, understanding that you're not replacing one for the other. Non-invasive doesn't replace intubation, but it may serve as a bridge, and it's a clinical decision. But if you're there and you're constantly monitoring the patient, if they don't improve, you're basically pre-treating them for intubation. What you don't want is a scenario where a patient that comes in is getting multiple blood gases over several hours, and you're delaying making the decision. This is you're making a decision to say they're either going to get better or they're not, and if they don't, then I'm going to go to intubation. And when that blood gas comes back, it may be apparent that they're very hypercarbic. But a common scenario, always thinking, if someone's in the hospital for a few days, or if they present acutely in the emergency department, if they're obtunded, it may be a ventilation issue. And being able to do non-invasive may improve, but if it's not improving, you need to go to intubation. Ở những bệnh nhân như này thì chúng ta biết rằng là cái việc mà chúng ta
thở không xâm nhập thì đôi khi nó cũng có những cái nguy cơ nhất định, bởi vì rõ ràng là ý thức bệnh nhân có thể không đảm bảo được trong trường hợp mà chúng ta chỉ định thở không xâm nhập. Nhưng mấy cái câu chuyện là gì, đôi khi chúng ta phải biết rằng cái việc đó là cái việc mà giúp cho chúng ta giống như cái điều trị bắc cầu, tức là chúng ta không phải điều trị triệt để, tức là nó không thay thế cho việc đặt nội quản, nhưng nó sẽ bắc cầu cho bệnh nhân trong cái việc mà giúp cho chúng ta đặt nội quản nó sẽ tốt hơn. Ví dụ như là chúng ta chuẩn bị bệnh nhân tốt hơn này, chúng ta cho bệnh nhân được thở oxy này, cho bệnh nhân được hỗ trợ hô hấp để nó giảm bớt được CO2 cho bệnh nhân này, thì lúc đó là cái việc đặt của chúng ta nó sẽ dễ dàng hơn. So kind of summarizing what we've talked about in some of these cases, recognizing when you look at that algorithm, deciding, asking those 3 questions about whether for our assessment of intubation, airway protection, oxygenation, ventilation, and what's their expected course, that's where we can make a decision. And if we decide for non-invasive positive pressure ventilation, we always need to remember it doesn't replace intubation, but it may help us prevent if the patient improves, but we have to continually be essentially at the bedside and see that it's working. You know, a patient that presents with significant respiratory failure and altered mental status is probably not going to be a good candidate to start off with. But patient we just described, where you've got a little bit of time, they're agitated, it's reasonable to consider it. But you have to understand that it's a matter of monitoring and being with the patient to see. I think that's really the most important thing, is realizing it's not a substitute for intubation, but it may prevent if there's improvements. Như vậy là đối với việc thở không xâm nhập đấy là chúng ta biết là nó là một cái biện pháp mà cũng rất là hữu hiệu cho chúng ta để cho chúng ta chuẩn bị tốt hơn trong vấn đề mà đặt nội quản, cũng như là cũng dành cho bệnh nhân cái cơ hội tốt hơn để người ta tránh phải đặt nội quản. Đối với những trường hợp của bệnh nhân mà có cái ý thức bệnh nhân tốt và hợp tác thì cái điều đó là rất là quan trọng, là chúng ta phải thử thở không xâm nhập. Nhưng mà đối với những bệnh nhân mà có vấn đề về rối loạn ý thức và không bảo vệ đường thở thì thở không xâm nhập có thể là nguy cơ. Tuy nhiên thì trong trường hợp như cái ca lâm sàng chúng ta thấy đấy, là vẫn có thể là có những cái cơ hội nhất định. Và khi mà chúng ta đặt nội quản thì rõ ràng là cái vấn đề mà khi mà chúng ta thở không xâm nhập thì rõ ràng là một cái việc mà chỉ giúp cho chúng ta hỗ trợ tốt hơn thôi, chứ nó không thể thay cho cái việc đặt nội quản cho bệnh nhân được.